Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại chuyên mục giới thiệu những cập nhật mới ở phiên bản CN. Trong phiên bản cập nhật 2.5 lần này, ngoài những nhân vật rất đặc biệt mới được ra mắt, thì chúng ta còn có thêm Euphoria cho hai nhân vật mới, đó chính là Euphoria của Anan Lee và Pico. Trong video ngày hôm nay, hãy cùng mình phân tích và đánh giá về hai Euphoria mới này để xem liệu Anan Lee và Pico có được lột xác hay không. Đây cũng là những nhận định từ trải nghiệm sớm của bản thân mình. Rất có thể khi tương lai thay đổi thì chúng ta sẽ phải quay xe. Vậy nên, video chỉ mang tính chất định hướng và hãy xem với một tinh thần thoải mái nhất. Bắt đầu nào! Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu về Euphoria của Pico. Chỉ số phụ được thêm vào sau khi nâng cấp là đam bonus cho đòn đánh theo sau, với lượng gia tăng là 10%. Có nghĩa là Pico được tăng thêm 10% sát thương cho đòn đánh theo sau của bản thân. Cơ mà khoan đã, Pico từ trước đến nay có bao giờ chơi theo đòn đánh theo sau đâu, vậy chỉ số này có tác dụng gì? Câu trả lời sẽ nằm ở các mốc thông thạo trong Euphoria. Ở mốc thông thạo 1, Pico cung cấp cho một đồng minh liền kề phía trước một buff ngẫu nhiên từ Collection of Buff trong vòng 2 hiệp. Nếu như vị trí đằng trước là nhân vật mang thuộc tính Mineral, thì đồng minh đó sẽ nhận 2 buff ngẫu nhiên. Trong bộ Collection of Buff có 4 loại buff, đó chính là hiệu ứng gia tăng Penetration Rate, Crit Damage và Lick Rate. Các hiệu ứng này sẽ được cung cấp ngẫu nhiên và ưu tiên những loại buff chưa có trên đồng đội. Cộng hưởng với việc buff tồn tại trong vòng 2 hiệp, thì có thể thấy ngay nếu như đồng minh đứng phía trước mang thuộc tính Mineral thì sẽ luôn luôn nhận được cả 4 loại buff này. Bên cạnh đó, nếu như đồng minh liền kề phía trước mang thuộc tính Mineral thì khi có đồng đội bất kỳ thực hiện hành động, Pico sẽ ngay lập tức thi triển kỹ năng Hedonism Implement cấp 2 sao cho kẻ địch có phần trăm HP cao nhất. Đòn đánh này được coi là một đòn đánh theo sau và kích hoạt tối đa một lần mỗi hiệp. Thế nhưng, nếu như đồng minh đứng phía trước không mang thuộc tính Mineral thì cơ chế này coi như bỏ và sẽ không được kích hoạt. Đòn đánh theo sau này còn ảnh hưởng tới mốc thông thạo 2 của Pico. Đó là việc sau khi kỹ năng Hedonism Implement được thi triển, thì đồng minh đứng phía trước sẽ nhận ngay một cộng dồn Rousing Morale. Hiệu ứng này gia tăng tới 50% sát thương gây ra, nhưng sẽ bị trừ đi một cộng dồn khi được kích hoạt, một loại buff rất mạnh nhưng lại có hạn sử dụng dựa trên số đòn đánh. Ngoài ra, mức thông thạo 3 cung cấp cho Pico một cộng dồn Clarify Topic mỗi khi bắt đầu hiệp. Nhắc lại cho những ai đã quên, thì Clarify Topic giúp cường hóa các đòn tấn công của Pico, như là việc gia tăng sát thương cho hai thể kỹ năng thường hay là kéo dài hiệu lực tăng sát thương của kỹ năng Ultimate. Ngoài ra, Clarify Topic còn giúp cho Pico có thêm một điểm Moxie mỗi khi được kích hoạt. Vì lẽ đó, đây là một mốc thông thạo vô cùng mạnh mẽ, cung cấp thêm Clarify Topic mỗi hiệp, có nghĩa là gián tiếp gia tăng một điểm Moxie mỗi hiệp cho Pico, giúp giảm chu kỳ vận hành rất đáng kể. Còn về mức thông thạo 4, thì Pico sẽ gia tăng 15% sát thương cho Extraction của đồng minh liền kề phía trước trong vòng 2 hiệp sau khi thi triển Ultimate. Nếu như đồng minh phía trước có cùng thuộc tính với Pico, có nghĩa là mang hệ Mineral, thì hiệu ứng đó sẽ được tăng lên 30% sát thương cho Extraction. Tổng kết lại, sau khi được nâng cấp Euphoria, thì lượng sát thương tự thân của Pico được cải thiện rất rõ rệt, không còn là một nhân vật cù tay làm cảnh nữa, mà là một trợ thủ đắc lực của hệ Mineral. Điều này là do việc đòn đánh theo sau được kích hoạt đều đặn giúp cải thiện vận hành nếu như đồng minh phía trước mang thuộc tính Mineral. Qua đó, mỗi hiệp Pico đều nhận thêm Moxie, giúp cho chu kỳ được rút ngắn lại và lượng AP cần dùng giảm đi một nửa. Chỉ cần sử dụng một kỹ năng duy nhất là có thể ổn định được chu kỳ 3 hiệp. Điều này giúp cho hiệu quả gây sát thương tăng hơn gấp đôi, cải thiện khả năng phụ trợ sát thương của Pico. Tuy nhiên, Euphoria không chỉ dừng lại ở việc gia tăng sát thương cho bản thân. Có thể thấy ngay Euphoria hướng tới gia tăng mạnh mẽ khả năng hỗ trợ, đặc biệt là hỗ trợ sát thương cho những nhân vật mang thuộc tính Mineral. Trong đó, Zyuanji và Samawise sẽ là hai nhân vật được hưởng lợi rõ ràng nhất. Ngoài ra, Eternity hay là Calabona cũng có thể kết hợp với Pico. Ví dụ cho việc cải thiện sát thương của Zyuanji, thì cô nàng có thể gia tăng gần gấp đôi sát thương gây ra khi được ghép cặp với Pico. Đây là một lượng cải thiện sát thương rất vượt trội, giúp cho Zyuanji đạt đến một tầm cao mới. Từ đó, có thể nhận định rằng Pico đang trở thành một hỗ trợ gần như must-have trong đội hình của Zyuanji nói riêng và các đội hình có chủ lực hệ Mineral khác nói chung. Vậy còn đối với các hệ khác ngoài Mineral thì sao? Khá mừng là Pico vẫn có thể hỗ trợ cho các nhân vật khác. Mặc dù khả năng hỗ trợ chỉ dừng lại ở khoảng mức 40%, nhưng vẫn là mức khá tốt cho một hỗ trợ sát thương thông thường. Kể đến, về Euphoria của Anan Lee, thì cô nàng được gia tăng thêm 15% Incantation Mind ở chỉ số phụ. Còn về các mốc thông thạo, thì chủ yếu các mốc hướng tới việc điều chỉnh trạng thái Exorcism Time và Break Time. Nhắc lại cho bạn nào đã quên, thì Anan Lee có khả năng chuyển đổi giữa hai trạng thái này khi bắt đầu hiệp. Khi ở trạng thái Break Time, trạng thái nghỉ ngơi, thì Anan Lee được giảm sát thương nhận phải. Còn khi ở trạng thái Exorcism Time, trạng thái trừ tà, thì cô nàng nhận thêm Dam Bonus và Penetration Rate. Ngoài ra, Anan Lee còn được tăng thêm 1 sao cho thành kỹ năng bên phải ngoài cùng khi vào trạng thái trừ tà Exorcism Time. Về các mốc thông thạo,
thì ở mốc thông thạo 4, khi cô nàng thi triển Ultimate, sẽ cung cấp cho bản thân và đội hình hiệu ứng Empower Incantation, giúp gia tăng cấp độ thẻ vào hiệp tiếp theo. Còn đối với trạng thái Break Time, hiệu ứng cung cấp thêm một cộng dồn Stardiness cho đồng minh đứng phía sau ở mốc thông thạo 1. Hơn nữa, Break Time sẽ được gia tăng thêm 15% giảm sát thương nhận phải nếu như kẻ địch bất kỳ có hiệu ứng bất lợi Start Down, Negative Status hay là Control qua hiệu ứng của thông thạo 3. Từ đó, có thể thấy ngay khi vào trạng thái Break Time thì các mốc thông thạo tăng cường một chút khả năng bảo kê cũng như một chút giảm sát thương cho đội hình. Còn đối với trạng thái Exorcism Time thì mốc thông thạo 1 cho đồng minh đứng trước Ananli hiệu ứng gia tăng 1 sao cho thể kỹ năng bên phải ngoài cùng. Ngoài ra, Exorcism Time cũng được gia tăng 15% đam bonus nữa nếu như có kẻ địch bất kỳ có hiệu ứng bất lợi Start Down, Negative Status hay là Control qua hiệu ứng của thông thạo 3. Và ở mốc thông thạo 2 thì có một hiệu ứng khá thú vị được thêm vào. Ở trạng thái Exorcism Time, khi cô nàng tấn công kẻ địch thì mục tiêu chỉ định sẽ nhận ngẫu nhiên một trong 3 hiệu ứng bất lợi. Đó là 1 cộng dồn Rigidity, hoặc là 2 cộng dồn Poison, hoặc là 5 cộng dồn Burn. Trong đó, Rigidity là một bộ đếm hiệu ứng. Nếu như đủ 2 cộng dồn thì kẻ địch sẽ bị dính hiệu ứng khống chế Petrify. Không chỉ vậy, khi cô nàng sử dụng kỹ năng buff Lily Nectar thì toàn bộ đội hình đều có thể nhận hiệu ứng gắn debuff này. Có nghĩa là khi đồng đội nhận buff và tấn công kẻ địch thì một trong 3 hiệu ứng bất lợi cũng sẽ được áp dụng. Tương tự như Collection of Buff của Pico thì các hiệu ứng bất lợi cũng sẽ ưu tiên những loại debuff chưa có để áp dụng. Cái hay của cơ chế này chính là việc debuff có thể được áp dụng qua cả đòn đánh theo sau của đội hình. Có nghĩa là nếu như bạn sở hữu một đội hình chuyên spam đòn đánh theo sau thì khả năng áp dụng debuff sẽ rất vượt trội, có thể cung cấp từ 2 đến 4 Poison và 5 đến 10 Burn mỗi hiệp, và đôi khi có thể khiến kẻ địch vào trạng thái hóa đá liên tục. Vì lẽ đó, điểm mạnh của Euphoria chính là việc khiến cho Ananli trở thành một hỗ trợ cung cấp debuff mạnh mẽ. Từ đó, cô nàng có thể kết hợp với những nhân vật cần đến debuff Poison và Burn, điển hình như là Langre mới được ra mắt, với sát thương của ba linh trấn ảnh được gia tăng dựa trên hiệu ứng bất lợi. Ngoài ra, Jessica cũng sẽ là chủ lực tương tác rất tốt với Ananli. Như mình đã đề cập ở video về Euphoria của Jessica, thì cô nàng có thể được cải thiện lượng sát thương đầu ra rất hiệu quả nếu như trong tương lai có một nhân vật nào đó giúp hóa đá kẻ địch liên tục mỗi hiệp. Và thế là Euphoria của Ananli có thể đáp ứng được yêu cầu này. Tối ưu nhất khi đi cùng với Duruvis có thể khiến cho lượng sát thương của Jessica tăng khoảng 1,3 lần so với đội hình dạng cũ và tăng gần 3 lần khi không có Euphoria. Từ đó, một đội hình hóa đá bao gồm Jessica, Ananli và Duruvis có thể được hình thành. Bên cạnh đó, cô nàng cũng có thể đi trong đội hình gây độc của Tuesday. Khả năng áp dụng debuff được cung cấp cho đồng đội cũng kích hoạt Inside Mode của Tuesday, giúp tăng cường rất đáng kể lượng Poison lên kẻ địch, với khoảng trung bình 4 hiệu ứng bất lợi được áp dụng qua mỗi hiệp. Ngoài ra, Ananli cũng có thể hỗ trợ cho chủ lực 5 sao Satsuki, giúp tăng cường khả năng hóa đá kẻ địch. Còn những hỗ trợ khác thi triển đòn đánh theo sau với tần suất cao như là Fatutu, Jay hay là Flutterpage thì cũng sẽ tương tác rất tốt với cơ chế cung cấp debuff của Euphoria. Bên cạnh đó, hỗ trợ tương tác với số sao của thẻ kỹ năng như là Mercuria thì cũng sẽ tương tác được với Ananli, nhưng không phải là lựa chọn bắt buộc. Còn trong các đội hình thông thường khác thì Euphoria có lượng tăng trưởng không quá đáng kể. Lượng gia tăng chỉ ở khoảng 15%, đủ để cô nàng không bị phế nhưng cũng không quá đột phá. Cho nên nếu như bạn không đang xây dựng những đội hình mình vừa kể trên thì có thể không cần đầu tư Euphoria cho cô nàng. Còn về mức độ tăng trưởng của lượng sát thương tự thân thì gia tăng sát thương trung bình vào khoảng 35%. Đây là một mức tăng trưởng không quá lớn, tuy nhiên thì không ảnh hưởng quá nhiều đối với một nhân vật hỗ trợ hiệu ứng như là Ananli. Tổng kết lại, qua lần nâng cấp Euphoria lần này thì theo mình cả hai nhân vật đều được nâng cấp khá tốt. Trong đó, Euphoria của Pico được nâng cấp khá hoàn thiện với lượng gia tăng hiệu ứng vô cùng ấn tượng, giúp cho Pico có một chỗ đứng vững chắc trong đội hình của Jiu-Nangji, Summerwise, Eternity hay là Calabona. Tất nhiên, trong các đội hình khác thì Pico vẫn là một hỗ trợ ở mức khá ổn, chỉ là không tối ưu khi không được đi cùng với những chủ lực Mineral mà thôi. Còn về Ananli thì cô nàng sẽ gắn liền với các đội hình cần đến cung cấp debuff Poison, Burn và Petrify. Điển hình là việc hoàn thiện đội hình cho Jessica qua hiệu ứng Petrify được cung cấp đều đặn mỗi hiệp. Hay là như đội hình của Langre thì Ananli cũng sẽ là một sự lựa chọn khá tốt. Còn đối với Tuesday thì Ananli cũng sẽ là một sự lựa chọn khuyến nghị nếu như đội hình gây độc còn chống một vị trí hỗ trợ hiệu ứng. Thế nhưng, vẫn chưa rõ liệu khi Nòi ra mắt thì cô nàng có thay thế vị trí của Ananli hay không, hay sẽ trở thành mảnh ghép để tạo nên cặp đôi áp dụng debuff. Cái này phải chờ khi cô nàng ra mắt thì mới ngã ngũ được. Tóm lại, mình đánh giá cả hai Euphoria đều có giá trị tốt trong từng trường hợp cụ thể. Nếu như các bạn còn đang thiếu một nhân vật hỗ trợ trong các đội hình kể trên thì có thể đầu tư Euphoria cho hai nhân vật này. Còn nếu không, nâng cấp vẫn ổn nhưng không quá cần thiết.
Đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ về Euphoria mới ở phiên bản 2.5. Các bạn cảm thấy lần nâng cấp cho Euphoria mới này thế nào? Hãy để lại comment ở phía bên dưới. Nếu như các bạn cảm thấy video hữu ích, đừng quên nhấn like, subscribe kênh và ấn chuông thông báo để tiếp tục hóng thêm nhiều nội dung chất lượng hơn. Chúc tất cả các bạn có một cái Tết bình an, vui vẻ và gacha đầy may mắn. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại!